Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Thiên Tân Telecom. Và ngày hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn một bộ sản phẩm kéo dài tín hiệu HDMI qua Wi-Fi. Có model sản phẩm là HL-WFS200-KVM. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu mô hình kết nối và cách lắp đặt của sản phẩm như thế nào nhé. Đầu tiên sẽ là ngoại quan bên ngoài vỏ sản phẩm. Khi mở hộp sản phẩm, đầu tiên chúng ta thấy sẽ là catalog hướng dẫn của sản phẩm. Hai thiết bị, một truyền và một nhận, có ký hiệu là transmitter và receiver. Bốn anten Wi-Fi, hai dây điều khiển hồng ngoại, hai nguồn cấp điện 12V 1A. Đây là hai thiết bị, đây là chiếc truyền. Mặt trên của chiếc truyền bao gồm logo thương hiệu Holink, HDMI Wi-Fi, ký hiệu của transmitter là chiếc truyền. Mặt dưới của sản phẩm bao gồm tem, các thông số thông tin của sản phẩm, ví dụ như model HL-WFS200-KVM hay còn gọi là Wi-Fi HDMI Extender KVM. Độ phân giải tối đa là 1920 x 1080. Khoảng cách truyền tối đa không vượt cản là 200m. Nguồn sử dụng 12V 1A. Hãng Holintech. Series của sản phẩm. Mặt trước của sản phẩm bao gồm cổng USB, cổng mốt, đèn báo hiệu nguồn, đèn báo hiệu link kết nối. Ở đây nó sẽ có chế độ mode 1 và mode 2 nhé. Đây mình sẽ có hai cái chế độ là tự động và chế độ tự chỉnh. Nút AD để chỉnh kênh, cần gạt chế độ. Chế độ SP là tự động, còn chế độ SW là tùy chỉnh. Đây là mặt sau của sản phẩm. Đây là hai anten, nguồn DC 12V, nút reset cứng, cổng HDMI out, cổng HDMI in, cổng IR hồng ngoại. Tương tự như chiếc truyền thì chiếc nhận receiver cũng có logo thương hiệu Holink, tên HDMI Wi-Fi. Mặt dưới của nó cũng sẽ là tem bao gồm các thông số của thiết bị. Mặt trước của sản phẩm sẽ bao gồm hai cổng USB điều khiển chuột, bàn phím. Cũng sẽ có các cái nút điều chỉnh tương tự như chiếc truyền. Nút điều chỉnh cứng mốt này, đèn báo hiệu nguồn, đèn báo hiệu kết nối và các chế độ kênh. Mặt sau của sản phẩm cũng bao gồm hai anten, chân cắm nguồn DC 12V, nút reset cứng, cổng HDMI out, cổng audio, cổng IR hồng ngoại. Đầu tiên tôi sẽ tiến hành lắp anten cho từng thiết bị một. Bây giờ tôi sẽ tiến hành cấp nguồn cho hai thiết bị. Khi cấp nguồn thành công
Đèn power trên thiết bị sẽ sáng đỏ. Đồng thời đèn link và đèn mode 1 sẽ sáng. Tiếp đến tôi sẽ công nguồn cho thiết bị thứ hai. Cũng tương tự như chiếc truyền thì sau khi công nguồn xong thì đèn power sẽ sáng đỏ. Và sẽ có thêm đèn link và đèn mode 1 sẽ sáng xanh nhé. Các bạn chờ một chút, thiết bị sẽ khởi động. Đấy, sau khi khởi động xong thì đèn link ở trên thiết bị truyền sẽ nhấp nháy để tìm tín hiệu kết nối đến chiếc nhận. Thì sau khi chiếc nhận và cái đèn link của chiếc nhận này cũng nhấp nháy ấy, thì báo hiệu là hai chiếc này đã kết nối tự động được với nhau. Bây giờ tôi sẽ sử dụng một sợi dây HDMI để kết nối tín hiệu từ đầu ghi đến chiếc truyền. Tín hiệu từ đầu ghi đến chiếc truyền thì chúng ta sẽ cắm vào cổng HDMI nhé. Các bạn lưu ý cắm đúng. Sau khi cắm tín hiệu từ đầu ghi vào chiếc truyền thì đèn STA này sẽ sáng xanh và sáng đứng. Tiếp đến tôi sẽ sử dụng sợi dây HDMI cắm từ màn hình và chiếc nhận. Các bạn lưu ý nhé, từ màn hình vào thiết bị thì phải cắm vào cổng HDMI out. Hình ảnh đã được xuất lên màn hình nhé. Ngoài ra trên chiếc truyền sẽ có cổng HDMI out để kết nối với màn hình ở ngay gần đầu ghi. Bây giờ tôi sẽ sử dụng một sợi dây HDMI khác cắm từ màn hình ở đầu ghi và chiếc truyền để cho các bạn thấy. Ở trên chiếc truyền sẽ có một cổng out đấy, để sử dụng cắm lên màn hình ở gần đầu ghi. Bây giờ tôi sẽ cắm vào để xuất hình ảnh lên màn hình ở ngay gần đầu ghi. Sau khi xuất được hình ảnh lên trên màn hình, bây giờ tôi sẽ sử dụng một sợi dây USB cắm tín hiệu USB từ đầu ghi vào chiếc truyền để điều khiển chuột. Tiếp đó tôi sẽ sử dụng chuột có dây để cắm vào chiếc nhận để điều khiển màn hình nhé. Các bạn lưu ý là mình nên sử dụng chuột có dây để điều khiển tín hiệu nó được tốt. Sử dụng chuột không dây thì tín hiệu nó sẽ chập chờn. Mới đầu có thể sẽ sử dụng rất là tốt nhưng sau đó sẽ bị chập chờn. Đây, các bạn có nhìn thấy chuột không? Tôi sẽ di chuyển này. Đấy. Ở trên chiếc nhận sẽ có hai cổng USB, các bạn có thể cắm bàn phím, cắm chuột để điều khiển. Nguồn tín hiệu HDMI các bạn có thể lấy từ đầu ghi, máy tính, máy chiếu, vân vân. Và vừa rồi tôi đã giới thiệu cho các bạn bộ sản phẩm kéo dài tín hiệu HDMI qua Wi-Fi có mã sản phẩm là HL-VKS200-KVM. Nếu các bạn thấy video hay và bổ ích, xin hãy cho tôi một lượt like và một lượt chia sẻ, và nhớ đăng ký kênh để theo dõi các video sau của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.